Hai ba dâu
chia cho nó ư thân em ơi, phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa lấy chồng.
nay xuống chơi. Em hôm nay hơi buồn thấy anh tự nhiên thảnh thơi. Anh đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi cứ như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ai mùng hai có ai đừng nhìn. Anh ơi em ở đây anh mang trâu cá qua anh rước dâu nha. Mai đây ta sạch vào quá xa to thịt kho rau muống. Thấm thiết sẽ mặn lòng yêu thương lắm mênh mông. Vậy thì còn chần chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau.
Thật là vui, xa xa lừng vang trong nhạc tưng bừng, bóng hoa tô điểm ngày tân hôn, ai ai cũng vui đời chưa có nàng dâu đẹp về nhà chồng. Đám cưới rộn lên giữa mùa đông sang, bao nhiêu tình nhân kết duyên đắc vàng. Thương em đành nén bao lâu, hôm nay mùa cưới duyên trao để mình dâng cô bác cầu trầu. Kể là chú rể thật sang duyên dáng đẹp trai, kể là cô dâu mong xinh như tiên dáng trần. Đàn trai đàn gái đứng vui mừng, nhiều cô áo mới có môi hồng, ai vui mừng người mà lòng thầm mơ tình duyên đôi lứa. Chúc chúc mừng cho đôi bạn trăm năm, thương yêu hạnh phúc cái trai cả đàn. Trao nhau quà cưới hôm nay, những ai lòng thay đắng cay lệ, mừng rơi thương phần mình thay. Đám cưới nhà ai vui thật là vui, xa xa lừng vang trong nhạc tưng bừng, bóng hoa tô điểm ngày tân hôn, ai ai cũng vui đời chưa có nàng dâu đẹp.
Chúng tôi bên đàn trai qua trình là 6 mâm vật. Là thứ nhất là mâm đèn, cầu cao, rồi bánh, rượu, đường bột ngọt. Và cái phần đó là phần thứ nhất. Còn phần thứ hai là bên đó là nữ trang và tiền. Thì bên đàn trai chúng tôi đi là 20 triệu. Tiếp đám nói 5 triệu là 25 triệu và một cây gửi vàng và hai chiếc nhẫn thì không kể, hai chiếc nhẫn là bên đàn trai ta cho tặng thêm. Thì tôi xin có bao nhiêu tôi nhường bên đại diện bên đàn gái để trình lễ. Tôi cũng xin đại diện cho bên họ nhà gái, thì hôm nay thì họ nhà trai cũng đến đây để trình nhẫn cũng như tôi kiểm tra thì cũng có đầy đủ, thì tôi xin đại diện để cho bên họ nhà trai tiến hành làm lễ. Dạ, chỉ thông qua bắt đầu vậy thôi mời. Xuống luôn. Xá ra tiếp.
tiếp, bốn xuống lại, bốn lại đó, ngọt rồi, ngọt rồi, xuống tiếp, xuống luôn. Hai, rồi sáng cái nữa rồi xuống, rồi xuống luôn. Ừ. Ba nó bỏ lại. Rồi sáng đây, xuống luôn. Rồi sáng đây, sáng đây rồi thôi, rồi mới lại muốn lại. Rồi khỏi đứng. Rồi xá đây ngọn quay ra đứng bên tay đứng qua nét bên bên vậy. Dạ dạ hai như bánh đây đường để cho quý vị quay ha. Để rồi cứ làm tự nhiên đi ha. Cứ làm tự nhiên đi. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, khẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây như bài ca, rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Trời con mời ông Bảy chứ mà hai đúng ông Bảy nè. Con mời hai ông Bảy. Làm đây, vô đây. Ờ, vô đây. Thấy trẻ liền. Rồi đứng đứng đó luôn đi. Nhìn đây luôn nè, nhìn luôn nè. Nhìn ông. Nhìn tay nhẹ đi rồi, đúng rồi. Cầm một tay thôi, cầm một tay. Ờ. Đó có, chú cháu đi đủ. Nhìn cái hình nè. Rồi vô em ơi. Cháu rồi, đi vụ cái cháu. Cháu rồi, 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 cháu r
Đây nha, nhìn nè, ba mẹ nhìn luôn nè nha. Rồi nhìn nhìn nè, chú để ơi, chú để à. Nè nè. Rồi. Rồi mà ba mẹ mình cùng đi cái ha. Mẹ cùng đi nè. Đó. Ủa hết luôn. Nó ngọt cái cà đường có gì đâu. Nhìn đi nha, đúng rồi. Ra để cháu nó được trăm năm hạnh phúc ha. Còn tới tiếp á thì tôi xin bác hai vụ này ha. Đây là cũng là công tinh thần cũng được của cô dâu thì tôi xin mời chú thím để đưa rượu qua để mình gọi được là xui gia ha. Rồi công tinh thần cũng được của đây là của cô dâu. Đứng này luôn anh ơi, hai con chuột đứng này luôn rồi nè. Đỡ nha. Rồi sao nữa? Rồi. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trồi sáng non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, bóc cô dâu ta xuống cát bông 10 giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Mẹ đó, muốn sao mẹ xỉu đi. Bỏ cái bông xuống đi, bỏ cái bông xuống đi cô dâu. Bỏ để bông dưới đi. Để bông xuống đi. Ra là mẹ chào mày tới này, giọng em mới thấy. Chào mày tới. Anh xui luôn hay sao tí anh xui. Anh xui ngã ra. Nhìn mấy hình ai đó, nhìn mấy hình luôn nè. Nhìn luôn nha. Rồi, cùng ly nè, hai bà xui cùng ly cái ơi. 1, 2, 3, vô, chạm luôn. Nó đó. Không chồng. Giữa hai họ là cũng có sự chứng kiến nhưng mà bây giờ cũng như lại mẹ nãy giờ cũng tình qua em cách cũng gần nó xong hết thì hôm nay tôi tuyên bố là kết thúc của lễ và cho xuân nhà có tay. Rồi trước khi mình ấy thì mời Xuân Gia mình. Cười lên. Cười xuống đây nha. Rồi nào, hai, ba. Rồi mà hai bà xuôi mình bước tới mình bắt tay cái coi. Đây, chớp anh ơi. Tới hàm xuôi. Rồi tới hàm xuôi mình chậm tới luôn. Rồi, đi luôn nè. Ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi nhỏ dần, sao cho nhau
những dây mai chiều xưa, cùng dừng xe dưới gốc cây chúng đưa. Nên hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Giờ đây chung chuyến bay ta cùng đón tương lai, và cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Cùng mưa anh đã nói ngay từ phút đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù thật khó dù mưa gió ta cùng đón ngày mai, và từng nghe sau cơn mưa lại chia sẻ nắng lại. Như lời nữa anh đã nói ngay từ phút đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Đợi chờ một đêm trăng nào tới
không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương với và lâu đài mang tên tình và ghi nhận tấm lòng của hai con trong ngày vui hôm nay. Nhưng mà giữ nguyên chiếc ly đi khắp thế gian, không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tần Tảo xuống hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Xin cảm ơn ba mẹ. Và tiếp theo xin mời Đôi Nguyên sẽ nâng ly rượu do vôi của mình lên ạ. Cùng bước tới một bước cụm ly với nhau ạ. Và nhìn về phía trước ạ. Giữ nguyên để nhiếp ảnh có thể lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ trong ngày vui hôm nay. Chúc cho tình thông gia hai bên gia đình ngày càng keo sơn bền chặt hơn. Chúc cho hai bên gia đình từ đây sẽ có thêm dâu hiền và rể thảo. Đã xong, bây giờ Kim Oanh xin mời đại diện thông gia hai bên gia đình sẽ cùng bước tới một bước bắt tay với nhau một cái để nhiếp ảnh có thể lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ trong ngày vui hôm nay của đại gia đình của chúng ta. Vâng, một lần nữa Kim Oanh xin được cảm ơn đại diện thông gia hai bên gia đình rất. Và xin mời Đôi Nguyên sẽ cùng nắng lại trên sân lễ để hai bạn cùng tiến về phía chiếc bánh kem tình yêu của hai bạn để cùng chia ngọt sẽ bùi với chiếc bánh này. Đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chẳng không có trên trần gian. Anh đưa em vào bằng tiếng hát, chấm đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu. Kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang thật sự mãnh liệt và sâu sắc. Đó là hai bạn sẽ trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy và thắm thiết nhất từ trước đến nay trước sự chứng kiến cả quý vị quan khách ở đây. Và bây giờ xin mời Đôi Nguyên sẽ cùng đứng đối diện với nhau, bốn mắt nhìn nhau và chào khẩu lệnh Kim Oanh nhé. Vâng, tất cả quý vị ơi, nếu đồng ý với Kim Oanh hãy cho một tràng pháo tay thật lớn để tán thành nụ hôn nồng cháy được không ạ? Xin cảm ơn rất nhiều và còn chần chờ à. Nào một, hai, ba, kiss. Một khoảnh khắc rất ngọt ngào, rất ấn tượng trong ngày vui hôm nay của Đôi Nguyên. Và nụ hôn vừa rồi cũng đã khép lại như nhé. Và bây giờ xin phép được trả Đôi Nguyên về bên dưới để chiêu đãi những vị khách quý của mình. Xin chân thành cảm ơn hai bạn rất nhiều. Xin gửi đến toàn thể quý vị một lời cảm ơn chân thành nhất vì đã... Rồi, nhìn đi, nhìn bên nè, hay quá. Thank you.
We'll be right back.
Em nhớ
kìa coi, chống nạnh lên tay để sau lưng rồi. Tay nó vô thì con. Yếu nhìn mới nha, 2, 3. Tắm nữa nè. Vui lên cái phải. Ok. Hai. Ok. Tắm nữa từ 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 từ. Ok ok. Ok. Sửa. Nhớ cầm cổ em thấy nhớ. Sửa, chưa bỏ lên sửa. Vô, xin vô, xin vô. Ha. Nè, nhìn mới nha. Ok. Nói chung là sửa nghiêm túc. Nghiêm túc nha. Đẹp. Ok. Hai con. Bên gái ai nấy cũng thật tươi, ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chu rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa. Dạ, kính thưa quý ông, họ đàn trai đến đây để trình lễ nhập gia lễ rước dâu. Dạ. Dạ. Kính kính ly rượu nghe dạ. Đôi quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái, bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tám, tôi tính năm này cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cho rồi tôi với anh làm xui luôn. Ông xui đang nói với bà xui, dâu giới rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương tròn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai ngoan thật ngoan. Bên gái ai nấy cũng thật tươi, ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể.
đồng ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Trao câu chuyện trầu cao, quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường đê, một đàn em mía nô đùa khi tan trường về, tuổi học trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên. Cùng ly mình uống cho cháu nha. Đỡ bên. Con đi đây, đứng đây, hai đứa đứng đây. Bạn đứng bên đây, con đưa bên đây. Bạn này đứa bên đây. Đưa cha trước. Hai đứa nhìn lên nè, hai đứa ơi. Cô dâu cười lên nè, hai. Rồi mà hai ông chú cùng ly ông chú ơi. Chồng nha. Hai ly nữa. Rồi mà hai mẹ cùng ly luôn nha. À, kính thưa quý ông, vậy là đến đây trình lễ là xong. Thỉnh quý ông đến họ nhà, đưa cô dâu đến họ nhà trai để dùng buổi tiệc thân mật. Rồi xin chàng pháo tay vui vui nha. Dạ. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trong lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, ruộng gian nơi ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời sắp sửa.
trong mái tình yêu này.
bằng lòng đi em về với quê anh. Một cù lao xanh, một dòng sông xanh, một vườn cây xanh qua trái đơm hương, thuyền ái qua sông dòng hò mênh mông. Bằng lòng đi em, anh đón qua cầu mùa mưa, cầu tre dẫu khó đưa dâu. Bằng lòng bên anh dưới mái tranh nghèo, về đây người quê chỉ có tâm lòng có chiên xuồng ba lá để yêu nhau. Ôi đó hoa tím trôi liêu riêu, dòng sông nước chảy liêu riêu, anh thấy em nhỏ xíu nhỏ xíu. Thank you.
Chính của chúng ta trong ngày vui hôm nay, họ là những người hạnh phúc nhất để
vẫn còn một thứ tình cảm hết sức là thiêng liêng mà ai trong mỗi chúng ta cũng phải khắc ghi vào lòng. Đó chính là tình yêu thương của nhân vật sinh thành. Những người luôn hy sinh cả cuộc đời mình chỉ mong sao nhìn thấy con mình yên vui và hạnh phúc. Kính thưa quý vị, đi khắp thế gian không đến mời lên sân khấu ông Huỳnh Văn Phố và bà Trương Kim Tuyết là song thân của chú rể cùng với bảy bộ vệ để ra mắt với con trai ngay ở. Con chào có tay được nồng nhiệt dành cho họ nhà trai chúng ta. Và kính thưa quý vị, không kém phần sang trọng và lịch lãm, về phía họ nhà gái, Hồng Lâu xin trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị và kính mời lên sân khấu ông Lê Hoàng Nhu và bà Nguyễn Thị Ngọc Lương là song thân của cô dâu cùng tiến về bộ lễ để ra mắt với quan viên hai họ. Một chào có tay đơn nông nghiệp dành cho họ nhà gái chúng ta. Đại diện hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể và xin cho gia đình chúng tôi gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Dạ vâng, kính thưa quý vị, và trong ngày vui trọng đại hôm nay thì được sự cho phép của gia đình, Hồng Lâu xin phép được thay mặt cho gia đình của ông bà nam chủ hôn và cô dâu chú rể cũng như là ông bà nữ chủ hôn xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị đã nhấn chút thời gian quý báu đến đây để cùng chung vui với gia đình. Đó là niềm vinh dự cho gia đình và cũng là niềm vui và hạnh phúc lớn lao nhất cho đôi bạn trẻ trong ngày vui hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều và xin kính chúc cho tất cả quý vị thật nhiều sức khỏe, dùng một bữa tiệc thật là ngon miệng cùng với gia đình trong buổi sáng ngày hôm nay. Và nếu trong quá trình tiếp đãi cũng như là phục vụ có điều chi sơ suất thì cũng xin quý vị niệm tình bỏ qua cho. Xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị, miếng trầu buồn cao cũng đã kết nên duyên nợ phu thê thì những ly rượu mừng không thể nào thiếu trong ngày vui trọng đại hôm nay. Sau đây xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng tiến về tháp pha lê trong sáng để thực hiện nghi thức đầu tiên, đó chính là nghi thức rước rượu mừng. Là cùng nhau trong tay đi dưới con đường, là cùng trao cho nhau ngòi môi hôn, là vòng tay yêu thương ôm mãi không rời, từng phút sẽ tuyệt vời. Yêu là ngày em bên anh không chỉ yêu thêm, từng buồn lo trôi qua ngày bình yên, nồng nàn ta trao nhau giây phút tuyệt vời, nguyện thề luôn bên nhau mãi. Dù thời gian trôi qua vẫn luôn bên người, dù ngày tháng vội vã ta vẫn không cách rời, bên nhau suốt đời cùng xây giấc mơ chung đôi. Hãy bên em là cần nhé anh, để cảm nhận những yêu thương từ trong trái tim này dành hết cho người. Hãy trao em nụ hôn đắm say ngọt ngào như phút giây ban đầu, ngày nắng xanh ngời nguyện ước con nhau trọn đời. Xin kính nhân lên sức khỏe của cha, kính nhân lên sức khỏe của mẹ và mong cha mẹ từ nay hãy nhận cô dâu Từ Nhan là nàng dâu đạo rộng hiểu trong gia đình. Cha kính dâng lên sức khỏe của mẹ và mong cha mẹ từ nay hãy nhận chú rể Phan Nghĩa là chàng rể hiền về thảo trong gia đình. Cùng rót đầy ly của mình và cùng nâng ly lên để chúc mừng cho hai họ từ nay có được giao đạo về hiền bình chặt hẹn tham gia và chúc mừng cho cô dâu và chú rể của chúng ta được trăm năm hạnh phúc ạ. Và sau đây xin mời hai bên tham gia cùng tiến đến một bước và cùng ly với nhau để thắt chặt mối tình tham gia kể từ đây ạ. Và
xui cùng cạn ly luôn ạ. Vâng, xin mời hai ông xui cùng tiến đến một bước và bắt tay với nhau. Các bắt tay thân mật và trở về làm việc để chia lại những người thân quý. Và ghi hình được chưa ạ? Và ok nhá. Thank you.
cái phần. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ em, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn chồng đó anh đưa tới dặn hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, chồng chặt cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi vui cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình có cả ngày thành đôi vòng cưới hoa vàng gặp chàng có ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành. Rộn ràng, ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác gì. Sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lo. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng tràn sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui qua chừng. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh. Chắc chứa từng đêm tròn một đời dành cho anh mới. Em sẽ khiến anh về, về làm dâu miền Tây. Thank you.
gặp gần cầu che khó đi, có xa xôi em cũng đi theo cha. Lòng bồi hồi chờ mẹ cha mỗi bằng ngày du quy anh đưa em về dinh. Vui sao mà vui có anh bên đời mình, ngày cày đường xấu theo ghé tối ta tình ta.
Nhỏ xíu ngồi xuống đi nghe. Nhỏ xíu.